Lắp trợ sáng full tech drive cho dòng xe Winix nha anh em. Vị trí mình lắp đặt là vị trí hốc còi. Vị trí này là gọn nhất cho dòng xe Winix rồi. Về ánh sáng, đèn riêng anh em có thể thấy khi mà bật con full tech drive lên nó ăn đứt luôn nha anh em. Và ánh sáng này là cực kỳ rộng, anh em có thể thấy hai len đường này nè, không thể đủ được nha. Ánh sáng cực kỳ nét, cực kỳ mạnh luôn, cực kỳ bám đường. Về cách sử dụng bộ mạch, pha cốt đèn riêng là như riêng nha. Nhấn nhả nút pressing một lần mình sẽ bật tắt cái đèn trợ sáng này lên ha. Lên pha sáng pha, anh em nhấn giữ sẽ là auto pressing nha. Lắp đặt cho anh em là full nhất cắm, kỹ càng, gọn gàng, sạch sẽ. Bảo hành cho anh em là 3 năm 1 đổi 1. Anh em mà có nhu cầu thì ghé sang nha.